Đây là một trong những quốc gia xuất hiện nhiều nhất trong các bản tin thời sự. Mình nhớ rằng từ khi mình còn bé đã xuất hiện cái tên này rồi. Cái tên này lúc nào cũng xuất hiện như vậy. Đó chính là Iran. Không phải vì Iran nghèo. Giàu hay là nghèo so với Việt Nam chúng ta sẽ làm rõ hơn trong một video khác. Cũng không phải vì Iran yếu, bởi vì họ có những thứ mà cả thế giới nhiều nước không có. Mà Iran đang đứng ở một điểm rất đặc biệt. Đất nước này vẫn có đủ sức để mà mọi thứ hấp dẫn với những quốc gia khác. Nhưng mọi thứ cũng rất khó tính với Iran. Nhà nước thì vẫn còn quân đội, nhưng người dân thì hình như là không còn gì để mất. Những cuộc biểu tình cuối năm 2025 và đầu năm 2026 đã xuất hiện. Chúng giống như những cái đập đã rạn nứt từ lâu, và đến một điểm nào đó thì nước sẽ phải tràn ra. Tức là đang có rất nhiều áp lực từ phía bên trong và cả phía bên ngoài nữa. Điều gì đã xảy ra với Iran? Vì sao Iran lại đi đến ngưỡng này, đi đến mức này? Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong câu chuyện ngày hôm nay. Chào mừng đến với bình luận viên Hải Thanh Story. Hãy nói về Iran và địa lý của họ trước. Iran thì nằm ở Trung Đông, và trên bản đồ Trung Đông, Iran giống như một quốc gia nằm chắn giữa nhiều dòng chảy quyền lực. Phía nam là Vịnh Ba Tư. Vịnh Ba Tư là một tuyến vận chuyển năng lượng sống còn của thế giới. Phía bắc là Trung Á, phía tây là Iraq và Thổ Nhĩ Kỳ. Nghe tên hàng xóm thôi cũng đã thấy đủ phức tạp rồi. Phía đông còn là Pakistan và Afghanistan. Iran không chỉ là một quốc gia mà là một nút giao chiến lược, và ở bất kỳ nút giao nào thì các cường quốc luôn mong muốn được sở hữu. Chính địa lý đó đã mang lại những gánh nặng khổng lồ và những lợi ích không hề nhỏ với Iran. Phần lớn lãnh thổ Iran nằm trong vùng bán hoang mạc, lượng mưa thì thấp, tài nguyên nước thì hạn chế. Trong nhiều năm, Iran phát triển theo mô hình lấy dầu nuôi nhà nước, bởi vì họ có rất nhiều dầu, rất nhiều khí đốt. Nhưng hình như là họ đã bỏ qua một yếu tố nào đó. Hệ quả là đến những năm gần đây, nhiều thành phố rơi vào tình trạng thiếu nước nghiêm trọng, nông nghiệp suy kiệt, người dân buộc phải rời bỏ quê hương. Ở một quốc gia mà khí hậu đã khắc nghiệt, khi mà kinh tế gặp khó khăn, thì những cái mâu thuẫn gì đó trong đất nước sẽ đẩy nhanh gấp rất nhiều lần. Và giờ hãy nói về kinh tế Iran, điểm bùng nổ của những cuộc biểu tình. Điểm bùng nổ của cuộc khủng hoảng lần này bắt đầu từ một thứ rất là bình thường nhưng mà sát sườn với người dân: tiền mất giá. Cuối năm 2025, đồng Rial của Iran đã rơi tự do, lạm phát kéo theo ngay sau đó. Với người dân Iran, đây không phải là một khái niệm kinh tế vĩ mô gì đó cao siêu. Chúng ta không cần học kinh tế, chúng ta hãy cảm nhận về đời sống. Nó đơn giản là sáng nay ra chợ mua bánh mì đã thấy đắt hơn hôm qua, tiền lương thì vẫn y nguyên, còn ngày mai ngày kia chưa biết như thế nào. Cảm giác chung của rất nhiều gia đình Iran là làm nhiều hơn nhưng mà sống thì lại vất vả hơn, cố gắng nhiều hơn nhưng mà hình như là cái đồng tiền của mình chưa giải quyết được nhiều vấn đề. Nền kinh tế Iran không sụp đổ vì một cái cú đánh nào đấy, mà vì quá nhiều sức ép dồn lại một lúc. Đó là lệnh trừng phạt. Ở đây là trừng phạt quốc tế khiến dầu khí là một nguồn thu sống còn của Iran, không thể bán thoải mái mà phải bán qua những kênh khác, không thể giao dịch với toàn bộ thế giới. Thế là tiền vào nhà nước bị hút vào những hoạt động quân sự và ảnh hưởng khu vực. Bởi vì bây giờ họ bị cô lập thì phải tăng cường quân sự của mình, trong khi đời sống người dân thường ngày thì ngày càng khó khăn hơn. Bên trong thì ngân hàng cũng không được tốt, tham nhũng cũng có xuất hiện, khiến mọi nỗ lực cải cách đều bị hạn chế. Tiền không đi vào sản xuất, không tạo ra việc làm mới, mà cứ quay vòng trong một nhóm rất là nhỏ hẹp. Nhưng điều đáng sợ nhất không phải là người nghèo thì nghèo hơn. Đáng sợ nhất là một số người bắt đầu khi mà không tìm thấy công việc phù hợp của mình. Đó là những giáo viên, những kỹ sư, những tiểu thương, những sinh viên mới ra trường không còn tin rằng chăm chỉ làm việc rồi sẽ có một tương lai tốt hơn. Thế là xã hội Iran bị đẩy vào một vùng rất nguy hiểm, bởi đây chính là nhóm từng giữ cho đất nước này ổn định trong những cuộc cách mạng trước đó. Phải nói rằng những cái cuộc biểu tình của Iran bây giờ thì có sự xuất hiện của những người trẻ, và Iran là một quốc gia rất trẻ. Phần lớn người dân sinh ra sau cách mạng Hồi giáo năm 1979. Cuộc cách mạng này đã được đề cập trong nhiều video của bình luận viên Hải Thanh Story và bình luận viên Hải Thanh eStory. Họ không sống trong ký ức cách mạng, cũng không mang tâm lý là phải chống nước Mỹ bằng mọi giá, và cũng không cảm thấy mình mắc nợ lịch sử với những người giáo sĩ đang cầm quyền. Với họ, những câu chuyện hùng hồn, hào hùng của quá khứ ngày càng xa vời, và bây giờ họ chỉ lo cơm áo gạo tiền mà thôi. Thế hệ này thì cũng lớn lên cùng Internet, cùng mạng xã hội, cùng một thế giới đã kết nối được rất nhiều. Họ nhìn thấy những người trẻ tuổi như mình ở những nơi khác sống ra sao, làm việc như thế nào, lựa chọn cuộc đời của mình như thế nào. Và khi so sánh thì họ bắt đầu cảm thấy có một cái gì đó hình như là mình phải làm gì khác. So với việc được nói, được chọn, được sai và được sửa, thì bây giờ họ chọn cách ra đường. Ban đầu những cuộc biểu tình xuất phát từ những thương nhân, những tiểu chủ ở Tehran. Tehran là thủ đô của Iran. Những người không thể tiếp tục buôn bán khi mà đồng tiền mất giá từng ngày.
Nhưng mà sau đó, sinh viên, người lao động, phụ nữ, giáo viên cũng cùng nhập cuộc và nhiều nghìn người đã thiệt mạng. Những người này không chỉ nói về giá bánh mì là tiền thuê nhà nữa, họ bắt đầu chuyển sang những chủ đề khác, chuyển sang những khẩu hiệu khác, không còn là đắt hay rẻ, mà bây giờ từ cái chuyện sinh kế chuyển sang chuyện chính trị. Rất là phức tạp ở chỗ này. Và chính tại cái khoảnh khắc này thì biểu tình kinh tế đã vượt qua cái làn ranh ấy. Không còn là chuyện tiền bạc bình thường nữa, mà bây giờ người ta bắt đầu nói đến chuyện là ai cầm quyền, ai làm gì, ai thực sự đóng góp gì được cho đất nước. Người dân bắt đầu đặt câu hỏi thẳng vào cách đất nước này đang vận hành như thế nào. Thế nên báo chí phương Tây mới nói là Iran bên bờ vực sụp đổ. Hình như là cũng có cái phần nói quá ở đây, nhưng mà chúng ta hãy suy xét xem như thế nào. Nếu Iran thực sự sụp đổ thì điều gì sẽ xảy ra? Ở đây chỉ là một giả định thôi, chứ không phải là một ý gì đó với nhà nước Iran. Trước hết thì chuyện gì xảy ra bên trong Iran? Điều dễ nhìn thấy nhất chính là quyền lực. Mà quyền lực một ai đó sụp đổ thì phải có khoảng trống. Khi chính quyền Iran không còn kiểm soát được đất nước, mọi thứ sẽ rơi vào trạng thái lửng lơ. Luật pháp không còn hiệu lực như trước, quân đội và lực lượng an ninh có thể sẽ bị chia rẽ. Mỗi nhóm lại nghe theo một mệnh lệnh khác nhau. Lúc này không phải là ai mạnh hơn thì đúng hơn, mà là ai kiểm soát được một phần nào đó của đất nước Iran thì sẽ sống sót trước. Điều này những người hàng xóm của Iran đã rất rõ rồi. Iran không phải là một quốc gia thực sự đồng nhất. Chúng ta vẫn gọi Iran là nước Ba Tư ngày xưa. Thì ngoài người Ba Tư chiếm đa số thì còn có người Kurd ở phía Tây, người Baluch ở phía Đông Nam, người Azeri ở phía Bắc. Khi mà chính quyền trung ương suy yếu, những khu vực này rất dễ nảy sinh tâm lý, đó là gì? Đó là tự lo cho mình trước đã, nếu như không muốn nói là tự lập ra những khu vực riêng. Ban đầu có thể là chỉ đòi quyền tự trị nhiều hơn, nhưng nếu tình hình kéo dài, nguy cơ xung đột vũ trang giữa các nhóm hoàn toàn là có thật. Khi đó Iran không chỉ là một quốc gia thống nhất nữa, mà giống như một mảnh đất bị kéo ra, bị xé ra thành nhiều hướng khác nhau, nhiều khu vực khác nhau, nhiều quyền lực khác nhau. Và lúc này sẽ ảnh hưởng đến đời sống của người dân trực tiếp hơn. Khi mà một chính quyền trung ương không còn đủ sức gánh vác nữa, những thứ tưởng như hiển nhiên sẽ biến mất rất nhanh. Đó là trợ cấp sẽ không còn nữa, lương có khi không được trả đúng hạn, bệnh viện sẽ thiếu thuốc, trường học sẽ đóng cửa, điện, nước, xăng dầu sẽ bị gián đoạn. Những gia đình vốn đã chật vật vì lạm phát, bây giờ không chỉ là chật vật nữa mà còn khó khăn nhiều hơn nữa. Người dân không còn lo chuyện chính trị nữa, mà chỉ là hôm nay ăn gì, ngày mai ăn gì, ngày mai sẽ chạy đi đâu để tránh những cuộc chiến. Từ đây sẽ xuất hiện một làn sóng rất nguy hiểm, đó là người dân bỏ chạy. Không phải chạy ra đường để biểu tình, bởi vì trong cái tình trạng đó thì có khi nhiều người không nghĩ đến biểu tình nữa. Iran này có dân số hơn 80 triệu người, chỉ cần một phần nhỏ trong số đó tìm đường sang các nước láng giềng thôi thì cũng đủ tạo ra một cuộc khủng hoảng di cư và tị nạn khổng lồ. Đó là Iraq, đó là Thổ Nhĩ Kỳ, đó là Afghanistan, đó là Afghanistan. Những quốc gia gần với Iran là những nơi chịu áp lực rất lớn. Và khi các nước xung quanh không chịu nổi, bởi vì lấy đâu ra các nước xung quanh đều ổn định, chúng ta chỉ kể ra một vài nước xung quanh ổn định thôi, thì dòng người không chỉ đến những nước xung quanh mà có khi còn tiếp tục đổ về châu Âu. Nhưng đó không chỉ là câu chuyện của nhân đạo, nó còn là cú đánh thẳng vào năng lượng toàn cầu. Chúng ta đang nói đến dầu mỏ. Iran nằm sát vịnh Ba Tư, ngay bên cạnh eo biển Hormuz, nơi một lượng dầu mỏ của thế giới vẫn phải đi qua mỗi ngày, không chỉ là lượng nhỏ mà là lượng lớn. Nếu Iran rơi vào hỗn loạn, chỉ cần giao thông qua khu vực này bị gián đoạn một phần thôi, giá dầu toàn cầu sẽ nhảy dựng đứng lên ngay lập tức. Cùng với đó là giá vàng, giá đô, xăng dầu tăng, chi phí vận tải tăng theo, kéo theo lạm phát ở nhiều quốc gia khác. Những người ở rất xa Trung Đông cũng sẽ cảm nhận được hậu quả trong ví tiền của mình. Không tin ngày hôm sau nếu Iran có vấn đề gì, bạn cứ đi mua vàng mà xem. Về an ninh khu vực, đây mới là điều khiến thế giới lo lắng nhất. Một Iran mạnh thì gây lo ngại, nhưng một Iran sụp đổ còn đáng sợ hơn nhiều. Khi không còn một chính quyền đủ mạnh, Iran dễ trở thành sân chơi cho các lực lượng vũ trang, những nhóm cực đoan và những cuộc chiến ủy nhiệm. Những thế lực bên ngoài sẽ tìm cách chen chân vào, mỗi bên chống lưng cho một nhóm, biến Iran trở thành một cuộc xung đột kéo dài không hồi kết. Điều này thì thế giới đã từng chứng kiến ở Syria và ở Libya. Lúc đó, một quốc gia rất quan tâm đến Iran đó là Mỹ. Mỹ sẽ đứng trước một bài toán cực kỳ khó. Nếu mà can thiệp thì dễ xa lầy, không can thiệp thì có nguy cơ bất ổn lan rộng. Nga và Trung Quốc cũng không thể đứng ngoài, vì lợi ích chiến lược của họ gắn chặt với sự ổn định tương đối của Iran. Đây đều là những đối tác lớn của Iran. Nhưng không ai đủ khả năng hoặc là đủ sẵn sàng để vá lại một quốc gia lớn như Iran nếu như quốc gia này bị rạn nứt từ bên trong. Chính vì thế mới xuất hiện một nghịch lý rất rõ. Cả thế giới đều sợ Iran gặp vấn đề gì đó. Nói tóm lại là một giả định như chúng ta đang đề cập là nếu Iran sụp đổ, nhưng lại không có ai thực sự cứu được Iran. Nhưng vấn đề của Iran không nằm ở bên ngoài mà nằm chính trong đất nước này.
ở kinh tế, ở xã hội, ở cách vận hành của đất nước này. Không một gói viện trợ, không một thỏa thuận ngoại giao nào có thể giải quyết nhanh và cứu vãn những mâu thuẫn đó. Nói một cách dễ hiểu, nếu Iran sụp đổ, nó sẽ giống như một tòa nhà rất lớn đổ giữa khu vực đông dân cư. Không chỉ người trong tòa nhà bị thương, mà những căn nhà xung quanh cũng bị vạ lây. Bụi mù bay khắp nơi, ai cũng phải hứng chịu dù có muốn hay là không. Vì vậy khi thế giới nhìn Iran ngày hôm nay, nỗi lo không chỉ là Iran có gặp vấn đề gì hay không, mà là giả sử trong trường hợp xấu nhất là nếu họ sụp đổ, thì cái giá mà cả khu vực và thế giới sẽ phải trả lớn đến mức nào. Và đó chính là lý do vì sao Iran trở thành một trong những điểm nóng được theo dõi sát nhất trên bản đồ chính trị toàn cầu hiện nay. Iran luôn xuất hiện trong những bản tin thời sự trong một vài chục năm trở lại đây. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.